giáp cái chân nó tròn này. Đi nhập đi. Đấy. Cái này đi cặp. Cặp này bắn vào dưới. Chân vào. Đây cái mũi chân. Cầm cái dao. Đẩy cái ra rồi. Kia có 7 năm thôi. Bây giờ lấy cái búa gõ cái ra. Gõ thằng này chứ.
cột lô lô đang kiểm soát cọc nào bể có nào đâu. Đây ra không kẹt không kẹt cái đế này để nó vào dầm của cái này, nó vào dầm qua cái vệ sinh này đúng không? Hẹp chỗ này thôi đúng không? cái tấm xây chốc tấm đàn này. Xây vẫn xây vào dầm chứ. Còn cái lịch này này Đào ở trong dầm này. cái sáng mai gọi máy múc nó lên nó qua đất vào. Sáng mai gọi nó múc, sáng mai đưa cái cột ra gọi nó. Bây giờ phải mở cái này xuống để lấy đủ đã. Vừa bao nhiêu cái đất